ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Mỹ Nam K-pop kiện anti-fan, hả hê với chiến thắng của Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến. Có thể nói, thị trường làng giải trí Hoa ngữ ngày càng nhận được nhiều sự quan tâm, mến mộ của khán giả, và việc gì cũng có hai mặt của nó, đi đôi với những sự yêu thích, ủng hộ, vẫn xuất hiện không ít những thành phần anti-fan, tẩy chay bôi nhọ, làm ảnh hưởng thanh danh của các nghệ sĩ. Không thể khoanh tay đứng nhìn, đã có không ít Mỹ Nam K-pop kiện anti-fan đến cùng để làm rõ ngọn ngành và bắt họ chịu trách nhiệm với những gì đã gây ra. Vương Nhất Bác. Sự kiện gần đây nhất phải kể đến chiến thắng của Vương Nhất Bác khi đứng ra kiện hai nhân vật Đường và Lương cũng là anti-fan đã gây rối Anh trong một thời gian dài. Vào đầu tháng 9 năm 2019, hai anti-fan họ Đường và họ Lương đã đăng nhiều bài viết trên mạng xã hội Weibo với nội dung xúc phạm, thậm chí là chứa thông tin bịa đặt, gây ảnh hưởng tiêu cực đến hình ảnh của Vương Nhất Bác. Đến ngày 28 tháng 12 năm 2021, các văn bản pháp lý liên quan đến phiên sơ thẩm xử lý anti-fan của Vương Nhất Bác đã được công bố. Kết quả sơ thẩm chính là Vương Nhất Bác đã thắng kiện và hai nhân vật họ Đường và Lương buộc phải đăng bài xin lỗi lên Weibo cá nhân 15 ngày liên tiếp. Đặc biệt, mỗi người còn phải bồi thường cho Vương Nhất Bác 15.000 nhân dân tệ, gần 54 triệu đồng. Số tiền bồi thường này sẽ được Vương Nhất Bác dùng cho việc thiện nguyện. Đây cũng không phải lần đầu tiên nam nghệ sĩ thực hiện hành động pháp lý với anti-fan. Một anti-fan đã từng kháng cáo khi bị Vương Nhất Bác kiện, tuy nhiên, đơn kháng cáo đã bị bác bỏ. Tiêu Chiến. Quay lại vào khoảng cuối tháng 8 năm nay, đại diện studio của Tiêu Chiến đã đệ đơn kiện Tùng Tư Tề, một anti-fan đã có nhiều hành động phỉ báng nam ca sĩ cách thô bạo trên mạng xã hội. Không lâu sau đó, Tòa án Nhân dân Bắc Kinh đưa ra kết quả cuối cùng là Tiêu Chiến đã thắng kiện hoàn toàn, dẫn đến anti-fan này phải chịu một số trách nhiệm pháp lý. Tùng Tư Tề phải chấm dứt mọi hành vi xâm phạm danh dự đối với Tiêu Chiến cũng như xóa tất cả bình luận vi phạm trên Weibo. Anti-fan còn phải dùng tài khoản Weibo cá nhân công khai xin lỗi Tiêu Chiến và giữ bài viết trong 30 ngày. Nội dung cũng phải được kiểm duyệt gắt gao. Chưa kể, 32.730 tệ, tương đương 131 triệu đồng, là số tiền mà Tùng Tư Tề phải bồi thường cho Tiêu Chiến. Sau khi có phán quyết từ tòa, Weibo phòng làm việc Tiêu Chiến cũng mong người hâm mộ và cư dân mạng khác cùng sử dụng mạng xã hội lành mạnh, không gây ảnh hưởng đến hình ảnh của Tiêu Chiến. Chính Tiêu Chiến cũng chia sẻ lại bài đăng với mong muốn mọi người đối xử văn minh với nhau trên môi trường mạng. Trương Nghệ Hưng, Lay thành viên EXO Trương Nghệ Hưng cũng đã từng đối mặt với nhiều công kích từ anti-fan với những lời lẽ nặng nề, bôi nhọ danh dự, và sau thời gian nhẫn nhịn, Trương Nghệ Hưng cũng đã từng quyết tâm mạnh tay trừng trị anti-fan khi đưa bằng chứng ra thành vụ kiện pháp lý. Tháng 10 năm 2019, Lay đã chính thức kiện một anti-fan ra tòa vì đã có những bình luận phỉ báng nghệ sĩ. Trước đó, Lay và đại diện quản lý đã không ít lần cảnh cáo về vấn đề này, thế nhưng đã không thể nói suông và chính thức hành động. Và trong phiên tòa ấy, Lay đã giành phần chiến thắng về mình cũng như đã ủy quyền mọi thứ cho văn phòng luật sư đại diện để thay anh giải quyết vấn đề tiếp theo. Nhân vật anti-fan này đã phải chịu một số trách nhiệm pháp lý, trong đó có cả bồi thường tiền. Sau khi bị tuyên phạt, toàn bộ số tiền ấy được Lay quyết định sử dụng cho từ thiện xã hội. Hành động quyết tâm kiện anti-fan đến cùng này của anh như hành động răn đe cho những kẻ tấn công anti-fan khác. Đạo diễn tiết lộ lý do chọn Triệu Lệ Dĩnh vào phim Hạnh Phúc Đến Vạn Gia. Cô ấy là ứng cử viên số 1, bộ phim truyền hình dài tập Hạnh Phúc Đến Vạn Gia dự kiến sẽ lên sóng trong năm 2022. Nữ chính trong phim được Donnie cho Triệu Lệ Dĩnh. Thời điểm phim trong giai đoạn sản xuất đã xuất hiện không ít ý kiến trái chiều về nữ chính của phim. Mới đây trong một cuộc phỏng vấn với CCTV, đạo diễn Trịnh Hiểu Long đã có những chia sẻ về quá trình làm phim cũng như lý do mà ông chọn Triệu Lệ Dĩnh vào vai diễn nặng ký này. Đạo diễn họ Trịnh cho biết, mỗi một bộ phim đều có khí chất đặc biệt riêng và hình dáng cuộc sống cũng không giống nhau. Hạnh Phúc Đến Vạn Gia chính là cảm giác của thời đại ngày nay. Nguyên tác đã được phát hành vào năm 2006, nên để thể hiện được một bộ phim phản ánh toàn bộ diện mạo của nông thôn mới thì mỗi một chi tiết đều phải phù hợp với thực tế. Từ đó, ta có thể hình dung ra được khối lượng công việc của biên kịch ra sao. Trên thực tế, bộ phim này đã bắt đầu công tác chuẩn bị trước bộ công huân. Kịch bản đã được ấp ủ 3-4 năm, thay đổi và chỉnh sửa ít nhất cũng 5 phiên bản. Mạch phim, nhân vật, hướng đi của câu chuyện, sự việc, tất cả mọi mặt đều đã trải qua sự chỉnh sửa thay đổi. Về câu hỏi ông nhận được nhiều nhất rằng tại sao ông lại lựa chọn Triệu Lệ Dĩnh vào vai Hà Hạnh Phúc, đạo diễn thẳng thắn tiết lộ lúc bắt đầu casting,
Triệu Lệ Dĩnh là ứng cử viên số 1 cho vai nữ chính nhưng vì một vài nguyên nhân nên chưa thể thống nhất hợp tác ngay. Dù vài năm sau có tiếp xúc thêm rất nhiều diễn viên nhưng đều cảm thấy không phù hợp, tìm kiếm tới lui, cuối cùng duyên số đưa đẩy, vai diễn này lại thuộc về Triệu Lệ Dĩnh, người phù hợp nhất. Đạo diễn cũng gửi lời khen tới La Tấn, Lưu Uy, Đường Tằng và các diễn viên khác, tổng thể đều diễn rất tốt. Lời cuối đạo diễn đề cập đến tính cách của các nhân vật trong phim. Về nam chính đảm nhiệm vai trò bí thư thôn chính Trực Thanh Liêm, nhưng có chút độc đoán, trong bộ phim này cũng đã có thay đổi đôi chút, nhân vật nữ chính cũng có sự thay đổi. Tư tưởng của nhân vật này đã vượt qua ranh giới và bước lên một tầm cao hơn, quá trình thay đổi trưởng thành của cô ấy trên thực tế cũng chính là sự thay đổi của thời đại nông thôn mới. Dương Dương và Triệu Lộ Tư lộ chemistry quá thật và lãng mạn trong phim mới Thả Thí Thiên Hạ. Từ khi Thả Thí Thiên Hạ bắt đầu khởi quay, trên mạng đã có nhiều thông tin xoay quanh hậu trường phim. Ban đầu Triệu Lộ Tư bị phản đối cho vai nữ chính vì khả năng diễn xuất còn hạn chế, không xứng đôi với Dương Dương. Tuy nhiên đến giai đoạn này, Triệu Lộ Tư đã cho thấy sự cố gắng dành cho vai diễn của bản thân cô. Ngày 5 tháng 1, trên mạng xã hội Weibo lan truyền một đoạn hậu trường của bộ phim Thả Thí Thiên Hạ. Dương Dương cõng Triệu Lộ Tư giữa trời mưa to. Khi đó, bên ekip đoàn phim còn đưa cho Triệu Lộ Tư một chiếc ô trong khung cảnh càng thêm lãng mạn hơn nhiều. Cả hai cõng nhau dưới mưa cực lãng mạn. Dương Dương liên tục nở nụ cười khi được Triệu Lộ Tư ôm chặt. Trong khi đó, nữ chính Trần Thiên Thiên trong lời đồn lại tỏ ra khá nũng nịu. Nhìn cặp đôi ôm ấp, trò chuyện vui vẻ thế này, fan cứ gọi là sướng rơn. Theo một blogger Trung Quốc, loạt ảnh của hậu trường Thả Thí Thiên Hạ được đính kèm với dòng caption khung cảnh ngọt ngào dưới mưa của Dương Dương và Triệu Lộ Tư trong bộ phim Thả Thí Thiên Hạ. Một điều thú vị là trước khi đóng cặp với Triệu Lộ Tư, Dương Dương từng hợp tác cùng địch Lệ Nhiệt Ba ở phim Ngôn Tình Em Là Niềm Kiêu Hãnh Của Anh. Dù nội dung phim Em Là Niềm Kiêu Hãnh Của Anh khá đơn giản nhưng nhờ phản ứng hóa học giữa địch Lệ Nhiệt Ba, Dương Dương quá tốt nên khi phát sóng, tác phẩm này vẫn gây xôn xao showbiz. Đến giờ, Dương Dương lại trở thành người yêu của Triệu Lộ Tư. Liệu rằng anh chàng có tạo ra cảm giác yêu đương tốt như lúc đóng cùng địch Lệ Nhiệt Ba? Nếu so về mặt ngoại hình thì Triệu Lộ Tư có khá nhiều lợi thế, bởi Triệu Lộ Tư thấp bé, gương mặt lại hiện rõ nét trẻ con, nghịch ngợm, luôn mang đến cảm giác cần được chở che. Đóng với Triệu Lộ Tư, Dương Dương cũng chẳng thiệt thòi chút nào đâu. Thả Thí Thiên Hạ là bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả nổi tiếng Khuynh Linh Nguyệt. Đầu năm Cung Tuấn đã vướng vận đen. Phim mới vừa lên sóng đã bị tố đạo nhái tác phẩm của Hàn Quốc. Gần đây bộ phim Hoa Viên Ngủ Say do Cung Tấn và Kiều Hân đóng chính đang chiếu trên đài truyền hình Hồ Nam. Tuy nhiên lên sóng chưa được bao lâu thì tác phẩm này lại vướng nghi án đạo nhái. Cốt truyện đề cập đến không ít kiến thức về tâm lý học, ví dụ như hiệu ứng thắp sáng đèn ga gaslight, hình thức lạm dụng tâm lý hoặc cảm xúc. Trong đó kẻ lạm dụng sử dụng thông tin bị bóp méo, thiếu sự thật khiến nạn nhân ban đầu lo lắng, bối rối dẫn đến nghi ngờ suy nghĩ, giá trị, trí nhớ, óc phán đoán của mình và mất dần đi cảm nhân về thực tế. Theo Wikipedia, ngoài ý muốn tương tự với scandal ly hôn của Vương Lực Hoành và Lý Tịnh Lôi khiến cho bộ phim thoát vòng fans, thế nhưng không nghĩ tới nội dung bộ phim lại dính phải tranh luận, bị chỉ trích đạo nhái tác phẩm Bảy Tình Yêu của Hàn Quốc. Trung tâm cốt truyện bị mang ra tranh luận là tình tiết cùng bắt chước. Bên người nữ chính của Hoa Viên Ngủ Say và Bảy Tình Yêu đều có một bạn tốt, luôn bắt chước quần áo, trang điểm, hành vi cử chỉ của nữ chính. Bởi vì thời gian Bảy Tình Yêu đã chiếu vào năm 2016, sớm hơn Hoa Viên Ngủ Say cho nên có người cho rằng bộ phim này đã đạo nhái. Đương nhiên cũng có người không đồng ý với việc đạo nhái này, cho rằng fans phim Hàn cũng giống như người Hàn Quốc đều mắc phải tật xấu, tự cho mình là khởi nguyên của vũ trụ. Nhiều người không cho rằng chuyện cùng bắt chước là đạo nhái còn có một nguyên nhân, đó là đề tài rất hot trên mạng. Bên cạnh đó, đây cũng là một khái niệm khá điển hình trong tâm lý học, góc độ phân tích và trình bày cũng không giống nhau, không thể bởi vì phim Hàn có cùng bắt chước thì phim khác không được dùng. Tuy nhiên vẫn có rất nhiều người kiên trì tin tưởng Hoa Viên Ngủ Say là đạo nhái. Về phần thiết lập nhân vật của hai bộ phim cũng có điểm tương tự, cứ như vậy hai bên tranh luận không thôi. Mặt khác cũng có netizen nhắc tới, biên kịch của Hoa Viên Ngủ Say cũng là tay bút mạng, bút danh là Lam Bạch Sắc, là một tác giả lâu năm. Về kịch bản của Hoa Viên Ngủ Say, có người nói bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết của Lam Bạch Sắc. Nếu thực sự là vậy thì chuyện đạo nhái này cũng đã sáng tỏ vì đa phần nội dung của tiểu thuyết đã hoàn thành trước khi Bảy Tình Yêu được chiếu. Trước mắt phần cốt truyện liên quan đến cùng bắt chước đã chiếu xong, có lẽ chờ đến khi bộ phim chiếu xong thì mọi chuyện sẽ rõ ràng. Nếu như biên kịch đồng ý cũng nên đáp lại, không nên để cái nồi đạo nhái đội mãi trên đầu.